các bạn đã đến với video tiếp theo của Top Khám Phá. Các bạn thân mến, trên hành trình du lịch và khám phá những vùng đất mới lạ, du khách sẽ không thể nào quên trải nghiệm khi đi qua những cây cầu chênh vênh ở những độ cao hàng trăm mét và nhìn ra cảnh quan rộng lớn bao quanh. Trong video này, hãy cùng Top Khám Phá tìm hiểu về 10 cây cầu đáng sợ nhất thế giới nhé! Năm 2017, một khu du lịch ở tỉnh Trùng Khánh, Trung Quốc đã tạo dựng cây cầu nhân tạo được xem là nguy hiểm nhất Trung Quốc để phục vụ khách du lịch. Khu thắng cảnh tại núi Vãn Sinh, tỉnh Trùng Khánh, Trung Quốc là một điểm thu hút rất đông khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới. Năm 2017, để đem đến trải nghiệm mới lạ chưa từng có cho người tham quan, họ đã xây dựng một cây cầu lơ lửng giữa lưng chừng núi. Cây cầu này được làm từ 2 thanh sắt lớn lắp song song nhau và bên trên có gắn các miếng lót ngang. Điểm đặc biệt là khoảng cách giữa các miếng lót này khá xa nhau nên người chơi muốn di chuyển thì buộc phải nhảy qua. Dĩ nhiên mỗi người sẽ được trang bị dây bảo hộ đề phòng trường hợp té ngã. Trò chơi mạo hiểm này có lẽ không dành cho ai sợ độ cao vì chỉ cần nhìn xuống bên dưới là thấy ngay vực thẳm hun hút. Tuy nhiên có rất đông người đã tham gia vào thử thách và tỏ ra vô cùng thích thú. Với những du khách không sợ độ cao, các cây cầu treo rất cao trên núi Alpetri ở Crimea sẽ là điểm đến lý tưởng. Còn những người yếu tim có thể sẽ hoa mắt khi mới nhìn thấy cây cầu dây treo trên đỉnh núi này. Alpetri có nghĩa là Thánh Peter trong tiếng Hy Lạp. Đây cũng là tên của đỉnh núi nổi tiếng nhất trên dãy Crimea. Dù không phải là đỉnh cao nhất, đỉnh Alpetri nằm ở thành phố nghỉ dưỡng Yata bên bờ nam bán đảo Crimea. Những người thích chinh phục thường mách nhau về cây cầu trên đỉnh Alpetri ở độ cao 1.200m. Công trình này được mệnh danh là một trong những cây cầu đáng sợ nhất thế giới. Cầu dài tổng cộng 45m, chia làm 2 chặng hình chữ V với nhịp nghỉ đặt trên một mỏm đá. Alpetri là nơi có sương mù bao phủ dày đặc nhất Ukraine, khiến cây cầu thêm phần bí ẩn và nguy hiểm. Đỉnh núi này cũng là một trong những nơi hút gió nhất trên bán đảo Crimea. Với những kỷ lục được thiên nhiên ban tặng, cây cầu nhân tạo trên đỉnh Alpetri thách thức bất kỳ ai đặt chân lên nó. Khách muốn qua cầu sẽ bám vào 2 đường dây thừng căng cao ngang ngực, đi trên những tấm gỗ cách nhau vừa đúng một bước chân. Vào những ngày đẹp trời, du khách có thể phóng tầm mắt ra toàn thành phố Yalta và biển đen, trong khi những ngày mù sương lại đem đến một cảm giác phiêu lưu hơn cho khách du lịch muốn chinh phục cây cầu dù tầm nhìn hạn chế. Đây thực sự là thử thách không dành cho những ai yếu tim. Tuy nhiên, những người chiến thắng sẽ thu về thành quả xứng đáng khi ngắm nhìn khung cảnh thiên nhiên ngoạn mục từ trên cao. Cầu treo Kusma là cây cầu treo dài nhất Nepal. Khi bắt đầu xây dựng vào năm 2008, gần như không ai nghĩ rằng nó sẽ trở nên nổi tiếng. Cầu treo Kusma được khánh thành vào đầu năm 2010, bắc ngang sông Madi, nằm ở độ cao 115m so với dòng sông hùng vĩ. Đó là cây cầu cao nhất thuộc loại này và cũng giành được khá giải thưởng trong việc vượt nhịp lên đến 334m. Hình ảnh trên không của cây cầu khiến không ít người mê hoặc, ban đầu có thể sợ hãi nhưng lại pha chút đắn đo muốn mạo hiểm trên cây cầu này. Nepal thật tuyệt vời khi là quốc gia có đỉnh núi cao nhất thế giới Everest, rồi lại thêm một cây cầu cao không kém. Nhiều người đam mê du lịch mạo hiểm còn dám đi xe máy trên cây cầu đầy chông chênh trong một làn sương mù dày đặc giữa mùa đông lạnh giá. Mất khoảng 10 phút để đi hết Charles Cornen, cây cầu treo dành cho người đi bộ dài nhất thế giới, sẽ mang đến cho bạn trải nghiệm cảm giác toát mồ hôi hột khi lơ lửng giữa không trung, nhưng bù lại bạn có thể sẽ được chứng kiến những cảnh đẹp chưa từng thấy trong đời. Cầu treo Charles Cornen nằm trên đường mòn Europaweg, kết nối 2 thị trấn miền núi ở Thụy Sĩ là Gratchen và Zermatt. Cây cầu này sẽ là phương tiện đưa khách tham quan qua dãy Bernese Alps tuyệt đẹp, giúp họ chiêm ngưỡng sự hùng vĩ của ngọn núi Matterhorn và sự sâu thẳm huyền bí của thung lũng bên dưới. Với chiều dài 494m, đây được cho là cây cầu treo đi bộ dài nhất từng được xây dựng trên thế giới. Bắt qua thung lũng sâu nhất Thụy Sĩ, với điểm cao nhất cách mặt đất tới 85m, thời gian để hoàn thành cây cầu này chỉ mất 10 tuần. Chiều rộng của cây cầu chỉ là 65cm nên chắc chắn nó không dành cho những người sợ độ cao, hoặc tốt nhất là đừng nên nhìn xuống dưới khi băng ngang qua cây cầu này.
Chắc chắn trong thời gian tới, đây sẽ là một trong những địa điểm thu hút khách du lịch từ khắp nơi, đặc biệt là với những người ưa cảm giác mạnh. Gió thổi phần phật lạnh thấu xương, xa xa là sóng biển dập dềnh, cảm giác độ cao và nhỏ bé dễ khiến người ta khiếp sợ khi đứng trên cây cầu huyền thoại Carrick O'Reilly. Thế nhưng hễ ai từng đến với Bắc Ireland đều mong một lần được dạo bước qua chiếc cầu treo nhỏ bé ấy. Hàng triệu người yêu thích cảm giác mạnh từ khắp nơi trên thế giới đổ về Bắc Ireland để chinh phục cây cầu Carrick O'Reilly hơn 300 năm tuổi. Cầu dây thừng Carrick O'Reilly được làm từ dây thừng nổi tiếng gần Ballintoy, nối đất liền ở hòn đảo nhỏ bé Carrick O'Reilly. Nhìn từ xa, Carrick O'Reilly mỏng manh như một sợi chỉ nhỏ vắt ngang khoảng không, nối giữa vách núi cao và hòn đảo ngoài khơi. Cầu được những ngư dân xây dựng vào khoảng 350 năm trước, có chiều dài khá khiêm tốn, chỉ 20 m, nằm ở độ cao 30 m. Phía bên dưới là mặt biển và bãi đá lởm chởm. Nếu yêu thích sự mạo hiểm, có thể bạn sẽ thích đi qua cây cầu để tận hưởng cảm giác đung đưa mạnh của cầu mỗi khi có gió thổi qua. Cây cầu là một điểm thu hút khách du lịch bởi có tầm nhìn tuyệt đẹp ra Đại Tây Dương. Du khách có thể tới thăm cầu bất cứ thời điểm nào trong năm và phải trả một khoản phí nhỏ để vượt qua nó. Cầu treo Hussaini ở Pakistan xứng đáng với danh hiệu nguy hiểm nhất thế giới. Chỉ với vài sợi dây và tấm ván răng ngang, đây sẽ là thử thách thực sự cho bất kỳ ai bước qua. Cầu treo Hussaini nối giữa làng Jarabad với làng Hussaini. Đây là cây cầu thứ hai được Tổng thống Pakistan Ayub Khan chỉ đạo chính quyền địa phương xây dựng trong một chuyến đến thăm Jarabad. Cây cầu đầu tiên gần như đã bị phá hủy hoàn toàn. Chỉ nhìn thôi đã thấy độ nguy hiểm của cây cầu này như thế nào, nhất là vào thời điểm nước sông Hunja chảy xiết do ảnh hưởng của những cơn gió thổi từ ngọn núi của Karakoram khiến cầu Hussaini thường xuyên bị đung đưa. Thêm vào đó, có nhiều khoảng trống lớn giữa các tấm gỗ ván gây nên trở ngại lớn cho những người muốn vượt qua nó. Từ tầm nhìn bao quát trên cầu, bạn sẽ thấy phong cảnh bên dưới thật ấn tượng với dòng nước trong xanh tuyệt đẹp. Eshima Ohashi được nhiều người gọi là cây cầu đáng sợ nhất Nhật Bản, thậm chí là đáng sợ nhất thế giới. Tuy nhiên, kể từ khi khánh thành thì cây cầu này lại thu hút rất nhiều người dân và khách du lịch vì kiến trúc sáng tạo. Cầu Eshima Ohashi dài khoảng 1,7 km, rộng 11,3 m, được chia thành hai làn xe, nối liền hai thành phố Matsue và Sakai Minato. Nhiều người đã ngạc nhiên khi thấy chiều cao và độ dốc của Eshima Ohashi qua những tấm hình được lan truyền trên Internet. Thậm chí, việc tưởng tượng đi trên cây cầu này cũng đã đủ khiến nhiều người cảm thấy sợ. Nhìn từ xa, cầu Eshima Ohashi có độ dốc khá lớn và việc chạy xe lên cầu dường như là điều bất khả thi. Trên thực tế, chiều cao và độ dốc khủng của cầu Eshima Ohashi đều là do góc nhìn. Nếu nhìn trực tiếp từ xa thì cây cầu khá đáng sợ, nhưng khi nhìn từ một góc độ khác, cầu Eshima Ohashi lại giống như những cây cầu thông thường mà thôi. Điểm cao nhất của cây cầu so với mực nước bên dưới là 45 m. Sở dĩ cầu Eshima Ohashi được xây cao như vậy để cho những chiếc tàu lớn có thể đi qua phía dưới. Langkawi Sky ở Malaysia là một trong số ít những cây cầu trên thế giới được xây dựng lơ lửng trên không trung, tạo cảm giác thót tim cho khách khi tản bộ bên trên. Cây cầu bắc ngang qua hai đỉnh ngọn núi Gunung Matchichang ở Pulau Langkawi, một hòn đảo thuộc quần đảo Langkawi, bang Kedah. Cầu Langkawi có chiều dài 125 m, chỉ có một trụ cầu duy nhất, đỡ toàn bộ dầm cầu bằng dây văng, cách thung lũng phía dưới 100 m, hai chiếu nghỉ hình tam giác ở hai đầu cầu là điểm dừng để du khách ngừng chân ngắm cảnh núi rừng và biển cả xung quanh ngọn núi. Mặt cầu rộng khoảng 1,8 m, đủ cho hai người cùng tản bộ song song trên cầu. Do nằm lơ lửng trên không trung nên gió thổi khá mạnh, nhiều người cảm thấy giật mình, đứng không vững, bám vào lan can khi mới bước chân vào đầu cầu. Tại khoảng giữa cầu, các ô kính cường lực trong suốt được lắp đặt, mang lại cảm giác chóng mặt cho những ai nhìn xuống phía dưới. Để giữ cho mặt kính không bị xước và dễ quan sát bằng mắt, bất cứ du khách nào muốn bước chân lên trải nghiệm đều phải tháo giày và đi chân trần. Langkawi Sky cũng có những giới hạn nhất định về số lượng du khách cùng đặt chân lên khám phá cây cầu.
Để đảm bảo an toàn chịu tải, trung bình có khoảng 30 đến 50 khách lên cầu một lượt trong khoảng từ 15 đến 20 phút. Cầu treo Langkawi cũng được chọn là một trong những cây cầu kỳ dị nhất thế giới và là công trình có quá trình xây dựng rất khó khăn, tốn nhiều công sức. Cầu đi bộ Canopy ở Ghana là cây cầu kết nối các ngọn cây. Bạn sẽ không thể chắc chắn mình sẽ đi tới đâu khi băng qua cây cầu này. Cầu đi bộ Canopy nằm ở công viên quốc gia Kakim, treo mình ở độ cao 39,6 m so với mặt đất. Cầu Canopy còn được gọi là cầu lưới vì tay vịn và thành cầu đều làm bằng lưới. Đây cũng là phương pháp tăng cường độ an toàn cho những người qua cầu. Dù trông khá nguy hiểm nhưng cây cầu được làm từ dây thừng, nhôm và những ván gỗ khá chắc chắn. Tuy nhiên cây cầu này rất hẹp, du khách buộc phải đi bộ theo một hàng và rất khó để đi song song. Chắc chắn bạn sẽ không muốn một đám đông xô qua khi đang dò dẫm đi trên cây cầu bộ dài 300 m này. Cây cầu cỏ Quetzalcoatl ở Cusco, Peru đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới không chỉ vì tính độc đáo mà còn bởi được đánh giá là mang tính gắn kết cộng đồng rất cao. Nằm cách Cusco khoảng 100 km, cầu Quetzalcoatl đến nay đã trở thành cây cầu cỏ duy nhất còn sót lại trên thế giới. Cầu Quetzalcoatl dài khoảng 36,6 m, bắc qua sông Apurimac ở độ cao 67 m. Cây cầu được làm từ cỏ và chỉ đủ rộng để cho một người đi qua. Tuy rằng đã có một cây cầu hiện đại hơn rất nhiều được xây dựng ngay gần đó, song người dân tại đây vẫn giữ nguyên truyền thống phá hủy rồi làm lại cây cầu cỏ vào tháng 6 mỗi năm để tưởng nhớ tới tổ tiên và mẹ đất. Sau khi dựng lại cây cầu, người dân sẽ tiến hành một nghi lễ trang trọng. Cây cầu tưởng chừng yếu ớt này vẫn có thể cân được cả một đội kỵ binh chạy qua mà không hề bị hao tổn. Ngày nay, cây cầu Quetzalcoatl đã trở thành một địa điểm thu hút khách du lịch ưa mạo hiểm tới Peru để thử trải nghiệm cảm giác phiêu lưu như trong những bộ phim hành động của Hollywood. Vừa rồi là 10 cây cầu đáng sợ nhất thế giới mà Top Khám Phá tin chắc rằng bạn đã có vài lần rớt tim khi nhìn thấy hình ảnh của chúng. Không biết đến khi mà đặt chân lên chúng thì sẽ như thế nào đây? Chia sẻ suy nghĩ của mình ở dưới bình luận nhé! Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo!